Sau nhiều diễn biến khó lường, chiến trường ở Đông Âu tiếp tục sục sôi. Ukraine thông báo Nga tiến hành hơn 100 cuộc không kích, tấn công bằng tên lửa phóng loạt trong một ngày. Chuyên gia nhận định Moscow có thể đang chuẩn bị cho giao tranh đô thị ở thành phố Kherson. Đáng chú ý, theo Ukraine, giới chức Nga bí mật liên lạc với phương Tây, thúc đẩy đàm phán với Kiev. Thủ tướng Na Uy khẳng định phương Tây không nên cô lập Nga. Chuyên gia giải thích vì sao Nga đang tạo hy vọng cho châu Á giữa lúc xung đột ở Ukraine. Các nhà địa chấn học Phần Lan phát hiện 5 vụ nổ ở vùng biển Nga. Ở diễn biến khác, chuyên gia Trung Quốc cảnh báo mối đe dọa từ bộ đôi oanh tạc cơ B-21, B-52 của Mỹ. Thủy quân lục chiến Hàn Quốc tập trận đổ bộ trước căng thẳng với Triều Tiên. Liên Hợp Quốc kêu gọi Malaysia không trục xuất người tị nạn Myanmar trở về nước. Hình ảnh hoang tàn ở ngôi làng miền Bắc nước Pháp sau lốc xoáy hiếm gặp. Tất cả sẽ có trong chương trình ngay sau đây. Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình tin quốc tế. Mở đầu chương trình sẽ là diễn biến mới nhất về khủng hoảng ở Ukraine. Thưa quý vị, vừa qua Nga đã công bố số thương vong của binh sĩ Ukraine cùng lính đánh thuê nước ngoài trên chiến trường xung đột. Sau động thái này, Ukraine hôm 26 tháng 10 đã đưa ra ước tính về số binh sĩ Nga thiệt mạng. Cũng theo Kiev, trong ngày 25 tháng 10, các lực lượng Nga đã nã 5 quả rocket, tiến hành 30 cuộc không kích và hơn 100 cuộc tấn công bằng hệ thống tên lửa phóng loạt khắp Ukraine, theo tờ Guardian cho hay. Tờ Kiev Independent hôm 26 tháng 10 công bố ước tính của lực lượng vũ trang Ukraine cho biết, riêng trong ngày 25 tháng 10 đã có khoảng 480 binh sĩ Nga thiệt mạng trong xung đột. Cũng trong ngày qua, các lực lượng Nga đã nã 5 quả rocket, tiến hành 30 cuộc không kích và hơn 100 cuộc tấn công bằng hệ thống tên lửa phóng loạt vào hơn 40 khu định cư trên khắp Ukraine. Thông tin được Bộ Tổng tham mưu các lực lượng vũ trang Ukraine cho hay. Điều này vi phạm các quy tắc của luật nhân đạo quốc tế, tiếp tục có các cuộc tấn công vào cơ sở hạ tầng quan trọng và nhà cửa của người dân. Tờ Guardian dẫn lời Bộ Tổng tham mưu Ukraine. Trong khi đó, Thống đốc bang Donetsk Pavlo Kirilenko cho biết trên Telegram, các lực lượng Nga đã tiếp tục tấn công liên tục vào các thị trấn có vị trí chiến lược, Bakhmut và Avdiivka ở trung tâm công nghiệp Donbass của Ukraine, ít nhất một người dân thiệt mạng. Trước đó, hãng tin TASS hôm 24 tháng 10 dẫn lời Bộ Quốc phòng Nga. Nước này đã tiêu diệt hơn 1.400 binh sĩ Ukraine và lính đánh thuê nước ngoài trên chiến trường từ ngày 17 tháng 10 đến 23 tháng 10. Ngoài ra, quân đội Nga đã phá hủy các máy bay chiến đấu chủ lực Sukhoi 25 và Mir 29 của Ukraine, cùng với 24 kho đạn dược, vũ khí và thiết bị quân sự. Nga cũng tiêu diệt nhiều khẩu đội pháo, máy bay không người lái, tên lửa HIMARS của Mỹ, theo TASS. Trong khi đó, giới phân tích nhận định Nga có thể đang chuẩn bị cho cuộc giao tranh đô thị để bảo vệ thành phố Kherson, khi Ukraine đẩy mạnh phản công nhằm giành lại khu vực phía Nam. Đài NHK hôm 25 tháng 10 cho hay. Viện Nghiên cứu Chiến tranh có trụ sở tại Mỹ hôm 24 tháng 10 chỉ ra trong một báo cáo, các lực lượng của Nga có khả năng chuẩn bị cho giao tranh trong đô thị ở Kherson. Nhà phân tích chính trị người Ukraine Taras Berezovets nói với đài NHK rằng Nga đang triển khai lực lượng lính dù và lực lượng dự bị cùng với xe tăng và đạn dược tới hữu ngạn sông Dnipro, nơi có thành phố Kherson. Ông nói thêm rằng cuộc giao tranh dự kiến sẽ tiếp tục trong nhiều tuần. Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu và Tổng tham mưu trưởng quân đội Nga Valery Gerasimov gần đây đã cáo buộc Ukraine có thể sử dụng bom bẩn trong xung đột. Đây là một loại vũ khí hạt nhân có công suất thấp. Phía Ukraine đã bác bỏ tuyên bố trên, cho rằng thông tin này là bịa đặt. Mỹ và NATO cũng gọi đây là các cáo buộc sai trái. Theo Viện Nghiên cứu Chiến tranh, Điện Kremlin đang tăng cường chiến dịch thông tin, chỉ ra rằng Moscow đang cố cản trở sự ủng hộ của phương Tây đối với Ukraine. Thông tin đáng chú ý khác, hãng tin Sky News của Anh dẫn đánh giá mới của Viện Nghiên cứu Chiến tranh đưa ra, dường như có sự chia rẽ trong Điện Kremlin về xung đột ở Ukraine. Một vị quan chức Ukraine nói rõ, còn nhiều người trong giới tinh hoa Nga đã âm thầm liên lạc với phương Tây.
Theo Giám đốc tình báo quân đội Ukraine Kirill Budanov, nhiều người trong giới tinh hoa Nga không ủng hộ việc Moscow sáp nhập các vùng lãnh thổ của Ukraine. Nhiều quan chức Nga đã âm thầm liên lạc với phương Tây, bày tỏ sự phản đối với xung đột ở Ukraine. Theo vị quan chức Ukraine, một số quan chức Điện Kremlin bắt đầu ủng hộ các cuộc đàm phán với Kiev. Trong khi đó, Bộ Chỉ huy Quân sự Chính trị Nga vẫn tiếp tục tiến hành các cuộc tấn công bằng vũ khí chính xác vào cơ sở hạ tầng ở nước hàng xóm. Phía Nga vẫn chưa đưa ra bình luận về nhận định trên của quan chức Ukraine. Hiện các cuộc đàm phán giữa Nga và Ukraine vẫn bị đình trệ. Tổng thống Ukraine gần đây cho biết ông sẽ không bao giờ đàm phán với Nga chừng nào Tổng thống Vladimir Putin còn nắm quyền. Về phía Nga, theo người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov, Tổng thống Putin vẫn luôn cởi mở với việc đàm phán. Như đã đưa tin, Tổng thống Đức Frank-Walter Steinmeier đã có chuyến thăm bất ngờ tới Ukraine vào hôm 25 tháng 10. Theo Tổng thống Volodymyr Zelensky, tại Kiev, ông đã thảo luận với người đồng cấp Đức về các thách thức từ Nga, hãng tin Reuters cho hay. Theo ông Zelensky, Ukraine và Đức đều chia sẻ các quan điểm về những thách thức từ Nga. Chúng tôi thảo luận về nhiều thách thức, trong đó có những thách thức từ Nga trong cuộc xung đột hiện nay. Chúng bao gồm các cuộc tấn công bằng tên lửa, sự can thiệp của Iran như là đồng minh của Moscow, cũng như các cảnh báo về hạt nhân của Nga. Ukraine và Đức chia sẻ cùng quan điểm về những thách thức này. Reuters dẫn lời ông Zelensky cho hay. Ngoài ra, Tổng thống Ukraine cho biết ông đã thảo luận với người đồng cấp về nhu cầu phòng thủ, nhấn mạnh đó là ưu tiên của Kiev. Ông đặc biệt đề cập đến các hệ thống pháo binh, xe bọc thép và các loại vũ khí. Từ ngày 10 tháng 10, Nga đã tăng cường các cuộc tấn công vào cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine. Tổng thống Vladimir Putin gần đây còn ban lệnh thiết quân luật ở các vùng mà Moscow tuyên bố sáp nhập vào Nga. Iran nhiều lần bác bỏ cáo buộc cung cấp máy bay không người lái cảm tử cho Moscow sử dụng trong xung đột. Theo hãng tin Sputnik, phương Tây quyết cô lập Nga sau khi Moscow tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt ở nước láng giềng. Các nước đã liên tục trừng phạt Nga, đồng thời cảnh báo các đồng minh và đối tác của Moscow với những hạn chế tương tự nếu hỗ trợ Nga. Trong bối cảnh này, Thủ tướng Na Uy khẳng định phương Tây không nên cô lập Nga. Các nước phương Tây không nên cô lập Nga. Ngược lại, họ nên thiết lập liên lạc trực tiếp với Moscow để giải quyết tình hình chính trị đặc biệt khó khăn hiện nay. Đài truyền hình NHK dẫn lời Thủ tướng Na Uy Jonas Ganstra cho biết hôm 25 tháng 10. Phát biểu trước Quốc hội Na Uy, ông Stor khẳng định, không có gì tốt khi cô lập Nga. Điều đáng báo động là ngày nay chúng ta có quá ít liên lạc và giao tiếp trực tiếp với Nga. Thủ tướng Na Uy nói, việc thiếu đối thoại làm suy yếu khả năng đạt được một giải pháp hòa bình ở Ukraine. Ông đồng thời nói rõ, tình hình chính trị hiện tại là khó khăn nhất kể từ sau Thế chiến thứ hai. Tổng thống Nga Vladimir Putin nhiều lần nhấn mạnh, nước Nga không thể bị cô lập. Trung Quốc cũng lên tiếng phản đối ý tưởng áp đặt các biện pháp trừng phạt đơn phương với bất kỳ nước nào. Bắc Kinh còn kêu gọi đối thoại vì lợi ích của thế giới. Theo Sputnik, khủng hoảng và các biện pháp trừng phạt của phương Tây đã làm suy yếu chuỗi cung ứng và khiến giá năng lượng tăng vọt. Nhiều quốc gia châu Âu phải dùng đến các biện pháp dự phòng. Đồng thời, EU cũng đang tìm kiếm các giải pháp thay thế cho khí đốt tự nhiên của Nga. Hồi tháng 10, Liên minh châu Âu đã tung ra gói trừng phạt thứ 8 đối với Moscow, trong đó đặt ra một khuôn khổ để giới hạn giá xuất khẩu dầu của Nga ở mức do các đồng minh G7 đưa ra. Theo hãng tin Sputnik, Moscow đang đóng vai trò quan trọng trong việc ổn định các quốc gia vốn chìm trong xung đột như Syria, Libya và Afghanistan. Đầu tháng này, khi mô tả châu Á là trung tâm quyền lực mới, Tổng thống Vladimir Putin cho biết khu vực này đóng một vai trò quan trọng trong quá trình chuyển đổi sang một thế giới đa cực. Đáng chú ý, theo một chuyên gia Pakistan, Nga đang mang đến hy vọng cho châu Á. Sputnik dẫn lời chuyên gia Pakistan Muhammad Atar Javed, Nga đã mang đến hy vọng cho các nước Nam Á rằng Mỹ và NATO không thể áp đặt ý chí trong các vấn đề quốc phòng an ninh. Giám đốc của Pakistan House, một tổ chức nghiên cứu có trụ sở tại Đan Mạch, Pakistan, nhận xét Nga là một quốc gia quan trọng đối với Pakistan. Tháng trước, Tổng thống Nga Vladimir Putin trong cuộc gặp gỡ với Thủ tướng Pakistan Shehbaz Sharif đã tuyên bố Pakistan là một trong những đối tác ưu tiên của Moscow ở Nam Á.
Tôi muốn lưu ý rằng chúng tôi coi Pakistan là đối tác ưu tiên ở Đông Nam Á, cũng như ở trên châu lục nói chung. Quan hệ giữa hai nước đang phát triển hoàn toàn tích cực, và chúng tôi hài lòng về điều đó. Ông Putin nói bên lề hội nghị thượng đỉnh của Tổ chức Hợp tác Thượng Hải SCO ở Samarkand, Uzbekistan. Chuyên gia Pakistan nhấn mạnh, Nga muốn can dự với các nước Nam Á, Đông Nam Á, Trung Đông và châu Phi hơn là làm gia tăng xung đột như Mỹ và NATO đã làm ở các khu vực này. Mỹ đang can dự nhiều hơn vào các cuộc xung đột ở Trung Đông, Nam Á và ở Pakistan. Nhưng Nga thì không làm điều này. Chuyên gia Muhammad Atar Javan nói với Sputnik. Ngoài chính trị, ông Muhammad còn đề cao vai trò của Moscow trong lĩnh vực kinh tế thương mại ở Nam Á. Chuyên gia đề cập đến việc mua dầu gần đây của Ấn Độ. Sau khi nhiều khách hàng phương Tây bắt đầu hạn chế mua dầu thô từ Nga, Ấn Độ đã trở thành điểm đến hàng đầu cho xuất khẩu dầu của Moscow cùng với Bắc Kinh. Hãng tin TASS hôm 26 tháng 10 cho hay Nga đã công bố bản dự thảo nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về việc dự kiến thành lập một ủy ban điều tra hoạt động của các phòng thí nghiệm sinh học của Mỹ ở Ukraine. Dự thảo sẽ được xem xét trong phiên họp của Hội đồng Bảo an vào ngày 27 tháng 10. Bản thảo do Nga công bố cho rằng Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nên thành lập một ủy ban bao gồm tất cả các thành viên của Hội đồng Bảo an để điều tra các cáo buộc về phòng thí nghiệm sinh học trên lãnh thổ Ukraine. Moscow cáo buộc Mỹ và Ukraine tiến hành nghiên cứu sinh học bí mật chung trên đất Ukraine. Nga đồng thời tuyên bố đã thu được bằng chứng buộc tội về những hoạt động đó trong chiến dịch quân sự đang diễn ra. Bộ Quốc phòng Nga đang dần dần công bố các tài liệu nói trên theo từng đợt kể từ tháng 3. Mỹ và Ukraine đã bác bỏ những tuyên bố về vũ khí sinh học của Nga là thông tin sai lệch và là thuyết âm mưu. Hôm 25 tháng 10, Reuters dẫn thông tin từ Viện Địa chấn học thuộc Đại học Helsinki cho biết, tuần trước các nhà địa chấn học Phần Lan đã phát hiện 5 vụ nổ xảy ra tại vùng biển của Nga trên biển Baltic. Giám đốc Viện Địa chấn học Thụy Điển Timo Tiera nói với Reuters, chúng tôi đã phát hiện 5 vụ nổ. Vụ nổ lớn nhất trong số đó đạt 1,8 độ Richter. Vụ nhỏ nhất là 1,3 độ Richter. Ông cho biết thêm, 4 vụ nổ được ghi nhận vào ngày 20 tháng 10 và một vụ được phát hiện vào hôm 21 tháng 10 trên lãnh hải của Nga, ở vịnh Phần Lan thuộc biển Baltic. Ông Tiera nói rằng, tín hiệu và tần số thu được cho thấy các đợt rung chuyển gây ra bởi những vụ nổ chứ không phải là hoạt động địa chấn khác. Hiện chưa rõ nguyên nhân gây ra các vụ nổ nói trên. Ông Tiera cho biết những tín hiệu tương tự đã từng được ghi nhận khi Nga tổ chức cuộc tập trận hải quân hoặc rà phá thủy lôi ở đáy biển. Ông nói, trước đây chúng tôi đã phát hiện các vụ nổ xảy ra ở cùng khu vực, nhưng không thường xuyên lắm, không phải thường niên. Bộ Quốc phòng Nga chưa đưa ra bình luận nào liên quan đến thông tin trên. Trong tuần qua, Mỹ đã đưa ra thông báo về việc trình làng 2 máy bay ném bom chiến lược, bao gồm B-52 phiên bản nâng cấp toàn diện và chiếc B-21 mới. Các chuyên gia Trung Quốc cho rằng bộ đôi khí tài này có khả năng sẽ đóng vai trò chủ lực, tạo ra các đòn tấn công chiến lược của Mỹ. Trong vài thập kỷ tới, Bắc Kinh nên chuẩn bị phương án đối phó với các máy bay này. Sputnik News đưa tin. Northrop Grumman, công ty chế tạo máy bay B-21 của Mỹ, đã thông báo chiếc máy bay này sẽ chính thức trình làng lần đầu tiên vào ngày 2 tháng 12. Truyền thông Mỹ Defense News bình luận, đây là lần đầu tiên oanh tạc cơ của không quân Mỹ được công khai trong vòng 34 năm, kể từ lần ra mắt máy bay ném bom B-2 vào tháng 11 năm 1988. Sau khi triển khai, B-21 sẽ thực hiện chuyến bay đầu tiên vào năm 2023. Thông báo được đưa ra sau khi Boeing công bố hình ảnh mới về mô hình nguyên mẫu kỹ thuật số của máy bay ném bom B-52 phiên bản nâng cấp, dự kiến được định danh là B-52G hoặc B-52K. Theo tạp chí Air and Space Force của Mỹ đưa tin. Hôm 24 tháng 10, chia sẻ với tờ Thời báo Hoàn Cầu, Fru Qianzhao, một chuyên gia hàng không quân sự Trung Quốc cho biết, Mỹ đang vận hành 3 loại oanh tạc cơ chiến lược gồm máy bay ném bom thế hệ thứ nhất B-52, máy bay ném bom thế hệ thứ 3 B-1B và máy bay ném bom thế hệ thứ 4 B-2. Theo kế hoạch của không quân Mỹ, B-1B và B-2 sẽ ngừng triển khai sau khi quá trình phát triển B-21 hoàn tất. Theo ông Fu, điều này có nghĩa là B-52 và B-21 còn hoạt động,
Bộ đôi này sẽ trở thành lực lượng tấn công chiến lược nòng cốt của không quân Mỹ trong vài thập kỷ tới. Zhang Shifang, một chuyên gia quân sự khác của Trung Quốc, nói với Thời báo Hoàn Cầu rằng không quân Mỹ đang hiện đại hóa chiếc B-52. Khí tài này tuy cũ nhưng vẫn còn mạnh và đồng thời phát triển chiếc B-21 mới. Ông Zhang cho biết, hai loại máy bay này sẽ tạo ra sự kết hợp giữa máy bay ném bom cấp cao và cấp thấp. Máy bay B-52 tầm thấp có khả năng thâm nhập thấp hơn, nên không quân Mỹ có thể cho khí tài này phóng tên lửa siêu thanh AGM-183 từ bên ngoài tuyến phòng thủ của đối phương. Tuy nhiên, những tên lửa này đắt tiền và số lượng hạn chế. Vì vậy, Mỹ sẽ triển khai oanh tạc cơ B-21 cao cấp, tận dụng khả năng tàng hình cao của chúng để xuyên thủng các tuyến phòng thủ của đối phương và sử dụng các loại vũ khí giá rẻ như JDAM, ông Zhang nói. Các chuyên gia cảnh báo Trung Quốc cần chuẩn bị đối phó với chiến thuật này của Mỹ vì hai loại máy bay ném bom này có thể được triển khai để chống lại Trung Quốc. Dù B-52 có được nâng cấp bao nhiêu đi nữa, nó cũng không thể trở thành loại có khả năng tàng hình và chỉ có thể phóng tên lửa đối không. Do đó, Trung Quốc nên phát triển khả năng phát hiện và đánh chặn tầm xa bằng cách triển khai máy bay chiến đấu và tàu chiến xa bờ vào các vùng nước xanh. Mặt khác, theo các nhà phân tích, B-21 có tầm hoạt động ngắn hơn B-2 và phụ thuộc vào các căn cứ. Vì vậy, Trung Quốc có thể nhắm mục tiêu vào các căn cứ và sân bay, nơi B-21 được triển khai. Ngoài ra, chuyên gia Fo nói, Trung Quốc có thể học hỏi khả năng phát triển máy bay ném bom chiến lược của Mỹ. Máy bay ném bom H-6 của Trung Quốc cùng thế hệ với B-52. Khí tài này đang được nâng cấp và có thể từ máy bay ném bom tầm trung phát triển thành máy bay ném bom chiến lược tầm trung đến tầm xa. Mặt khác, ông Fu cho biết, một khi máy bay ném bom thế hệ tiếp theo của Trung Quốc là H-20 được phát triển, nó sẽ ngang hàng với B-21 và có khả năng vượt qua khí tài Mỹ ở một số khía cạnh. Theo NHK, Thủ tướng mới của Ý Giorgia Meloni cho biết đất nước của bà sẽ làm việc với Liên minh châu Âu để giải quyết các mối quan ngại chung, bao gồm cả vấn đề chiến dịch quân sự của Nga ở Ukraine. Sau khi Liên minh cánh hữu giành được đa số cả Thượng viện và Hạ viện Ý, trong cuộc bầu cử tháng trước, bà Meloni, lãnh đạo Liên minh đã chính thức đắc cử và tuyên thệ nhậm chức Thủ tướng Ý. Hôm 25 tháng 10, tân Thủ tướng đã có bài phát biểu đầu tiên trước Hạ viện, trong đó nêu rõ chính sách của Ý đối với EU trong thời gian tới. Bà nói, đối với chúng tôi, EU là ngôi nhà chung của các nước châu Âu. Liên minh phải có khả năng đối mặt với những thách thức lớn của thời đại, bắt đầu với những khó khăn mà các quốc gia khó có thể tự mình đương đầu. Bà Meloni nhấn mạnh, Ý sẽ tiếp tục làm việc với EU để giải quyết các động thái của Nga nhằm kìm hãm nguồn cung khí đốt tự nhiên cho châu Âu. Nữ Thủ tướng cũng nói rằng không nên nhượng bộ Tổng thống Nga Vladimir Putin về vấn đề năng lượng. Theo bà, điều đó không giải quyết được vấn đề. Bên cạnh đó, bà Meloni cũng khẳng định Ý sẽ tiếp tục viện trợ cho Ukraine. Theo NHK, giới quan sát cho rằng việc nữ Thủ tướng nhấn mạnh vào sự hợp tác của Ý với EU là nhằm xoa dịu những lo ngại của quốc tế về khẳng định nước Ý trên hết, đậm tính chủ nghĩa dân tộc mà bà đã đưa ra trước đây. Tổng thống Zelensky đã nhiều lần yêu cầu Israel cung cấp hệ thống phòng không cho Ukraine. Tuy nhiên, cho tới nay, Israel vẫn chỉ hỗ trợ nhân đạo và một số đồ bảo hộ cho Kiev. Mới đây, Bộ trưởng Ngoại giao Hoa Kỳ đã có cuộc họp với Tổng thống Israel để bàn về nhiều vấn đề, trong đó bao gồm nghi vấn Iran cung cấp máy bay không người lái cho Nga, bất chấp chính quyền Tehran đã nhiều lần bác bỏ. Cụ thể, theo Reuters, Bộ trưởng Ngoại giao Hoa Kỳ, ông Antony Blinken đã có cuộc hội đàm với Tổng thống Israel Isaac Herzog tại Washington. Trong ngày 25 tháng 10, cuộc đối thoại giữa hai bên sẽ bao gồm nhiều nội dung từ nghi vấn Iran cung cấp máy bay không người lái cho Nga cho đến xung đột giữa Israel và Palestine tại bờ Tây. Trước đó một ngày, Thủ tướng Israel Yair Lapid cho biết cuộc họp được diễn ra sau khi thỏa thuận biên giới hàng hải giữa Israel và Lebanon với sự trung gian của Mỹ đã được thông qua và sẽ ký kết trong ngày 27 tháng 10. Thỏa thuận này là một cột mốc quan trọng trong quan hệ giữa hai quốc gia láng giềng vốn có lịch sử chiến tranh và thù địch, giúp mở ra khả năng thác năng lượng trên biển và góp phần xoa dịu tình hình căng thẳng. Chuyển sang tình hình các khu vực khác, Reuters đưa tin, lực lượng thủy quân lục chiến Hàn Quốc hôm 26 tháng 10 tổ chức cuộc diễn tập đổ bộ trong khuôn khổ cuộc tập trận quy mô lớn được cho là nhằm đối phó với bất kỳ thách thức từ Triều Tiên.
Tham gia tập trận có nhiều phương tiện chiến đấu bọc thép có khả năng lội nước. Thủy quân lục chiến Hàn Quốc tiến hành các bài tập tác chiến đổ bộ gần bờ biển thành phố Pohang, phía đông nước này. Theo Reuters, đây là một phần của cuộc tập trận thực địa Hogup 22 kéo dài 12 ngày, bao gồm một số cuộc diễn tập với quân đội Mỹ. Cho rằng cuộc tập trận làm gia tăng căng thẳng, Triều Tiên đã bắn thử tên lửa và khai hỏa đạn pháo đáp trả. Hôm 26 tháng 10, Mỹ, Nhật và Hàn Quốc đã cảnh báo rằng sẽ có quy mô phản ứng chưa từng thấy nếu Bình Nhưỡng khôi phục thử nghiệm hạt nhân lần đầu kể từ năm 2017. Triều Tiên đã tiến hành các vụ thử vũ khí với mật độ chưa từng có trong năm nay và cho phóng hơn 20 tên lửa đạn đạo, trong đó có một tên lửa bay qua lãnh thổ Nhật. Thưa quý vị, chính trường Anh trong năm qua liên tục xáo trộn và gây bất ngờ, nên chính trị Anh chỉ trong vòng 2 tháng qua đã 3 lần thay đổi vị trí thủ tướng. Và mới đây, ông Rishi Sunak, người gốc Á đầu tiên đã được bổ nhiệm làm thủ tướng Anh với nhiều thử thách đang chờ phía trước. Theo Reuters, ngày 25 tháng 10, ông Rishi Sunak đã chính thức nhậm chức Thủ tướng Anh với cam kết sẽ đưa đất nước thoát khỏi khủng hoảng kinh tế và tái xây dựng niềm tin chính trị. Chủ tịch Hội đồng châu Âu, Thủ tướng Bỉ và Thủ tướng Ấn Độ đã gửi lời chúc mừng đến ông Rishi Sunak. Cựu Thủ tướng Boris Johnson cũng gửi lời chúc mừng mặc dù ông Johnson cũng ứng cử vào vị trí Thủ tướng và chỉ rời khỏi cuộc đua vào tối ngày 23 tháng 10 vừa qua. Theo Reuters, ông Sunak bày tỏ sự tôn trọng đối với kế hoạch phục hồi tăng trưởng kinh tế của cựu Thủ tướng Anh, bà Liz Truss. Tuy nhiên, ông thừa nhận đã có một số sai lầm trong quá trình thực hiện của người tiền nhiệm. Hiện tại, ông Sunak đối mặt với nhiều thách thức bởi những chia rẽ về mặt chính trị tại Anh. Ông Sunak cho biết ông sẽ đoàn kết đất nước và giải quyết những xung đột nội bộ dưới thời đảng bảo thủ. Theo Reuters, đối với Trung Quốc, việc ông Sunak lên chức Thủ tướng Anh sẽ giúp cải thiện quan hệ hợp tác giữa hai nước. Trong khi đó, chính phủ Nga cho biết họ không thấy dấu hiệu cải thiện mối quan hệ căng thẳng hiện nay giữa hai nước. Theo Reuters, Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn UNHCR hôm 25 tháng 10 đã kêu gọi Malaysia không trục xuất những người tị nạn Myanmar về nước và cho biết đã nhận được báo cáo về hàng trăm trường hợp tương tự trong suốt 2 tháng qua. Theo Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn, việc bắt buộc công dân Myanmar trở về nước, bao gồm cả các cựu sĩ quan hải quân đang xin tị nạn, là vi phạm luật quốc tế và khiến họ gặp nguy hiểm. Phát ngôn viên của Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn, bà Sabia Manto cho biết, chỉ trong 2 tháng qua, hàng trăm công dân Myanmar được cho là đã bị chính quyền Malaysia bắt buộc quay trở về nước. Những người này không thể quay trở lại nơi mà họ phải đối mặt với các mối đe dọa về cuộc sống và quyền tự do, đồng thời phải đối mặt với nguy hiểm, bà Manto nói thêm. Trường hợp mới nhất là hôm 21 tháng 10, bất chấp sự can thiệp của Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn đối với chính quyền. Một người xin tị nạn bị đưa trở lại Myanmar, nơi các xung đột nội bộ vẫn chưa chấm dứt. Nữ phát ngôn viên cho hay hiện bà không có thêm bất cứ thông tin gì về người này. Các cơ quan chức năng của Malaysia hiện chưa đưa ra bình luận về vụ việc. Thông điệp trên được UNHCR sau khi Đại sứ quán Myanmar tại Malaysia đăng một bài viết trên Facebook cho biết cơ quan quản lý nhập cư Malaysia đã trục xuất 150 công dân Myanmar nhập cảnh theo đường hàng không vào ngày 6 tháng 10. Tuy nhiên, bài viết không đề cập đến việc nhóm người bị trục xuất bao gồm cả các cựu sĩ quan hải quân của Myanmar. Myanmar đã chìm trong xung đột kể từ khi quân đội nước này đảo chính, lật đổ chính phủ dân sự hồi đầu năm ngoái. Các phong trào kháng chiến có vũ trang đã nổi lên khắp đất nước nhằm kiểm soát và dập tắt những người bất đồng chính kiến. Chính quyền quân sự hiện nay ở Myanmar đã bắt giữ hàng nghìn người, bao gồm cả nhà lãnh đạo từng đoạt giải Nobel và bị phế truất, bà Aung San Suu Kyi, cùng nhiều đồng nghiệp, quan chức, sinh viên và nhà báo. Cho đến nay có hơn 150.000 người, bao gồm nhiều người Hồi giáo Rohingya, đã chạy sang nước láng giềng Malaysia tị nạn và xin tị nạn. Theo Reuters, các hoạt động dọn dẹp tại làng Bihoukount, miền Bắc nước Pháp tiếp tục diễn ra vào hôm 25 tháng 10 sau khi một cơn lốc xoáy nhỏ đổ bộ vào khu vực, làm hư hại nhiều nhà cửa nơi đây. Cảnh quay bằng máy bay không người lái cho thấy hàng chục ngôi nhà và nhà thờ bị tốc mái khi lính cứu hỏa và các công trình khác dọn dẹp các mảnh vỡ rải rác xung quanh. Cơn lốc xoáy, một sự kiện rất hiếm gặp ở Pháp,
hình thành trong vài phút vào đêm Chủ nhật 23 tháng 10 với sức gió trên 200 km/h, khiến người dân và chính quyền sửng sốt. Chính quyền địa phương cho biết một người bị thương nhẹ, trong khi 150 người đã được tạm thời chuyển đến chỗ ở khẩn cấp. Thưa quý vị, Thổ Nhĩ Kỳ cho hay nước này muốn tổ chức một cuộc họp giữa các bộ trưởng năng lượng Nga và Đức tại Istanbul vào tháng 12. Thông tin được Chủ tịch Hội đồng điều hành Hội nghị Thượng đỉnh Kinh tế Istanbul, Abdullah Diker, theo tờ Idrilik. Tờ báo dẫn lời ông Diker cho hay, chúng tôi có thể tập hợp các quốc gia và tổ chức đang xung đột với nhau. Trên thực tế, chúng tôi muốn tập hợp các bộ trưởng năng lượng của Đức và Nga. Đây sẽ là một thành công lớn cho Thổ Nhĩ Kỳ và Hội nghị Thượng đỉnh Kinh tế Istanbul. Tôi thậm chí còn đề xuất điều này với các bên, nhưng họ nói điều này không thực tế. Theo ông Abdullah Diker, Hội nghị Thượng đỉnh sẽ được tổ chức tại Cung điện Siragan vào ngày 8 và 9 tháng 12 tại Istanbul. Ông Diker cho biết các công ty nước ngoài sẽ tham gia tích cực vào sự kiện, trong đó công ty Nga cũng đã được mời. Giá năng lượng tại các nước EU đã tăng cao theo xu hướng toàn cầu từ năm 2021, đặc biệt giá cả tiếp tục tăng mạnh sau khi khối này thông qua các gói trừng phạt nhằm vào Nga. Trong tình hình đó, EU đang thảo luận về việc áp mức giá trần đối với khí đốt. Theo quan chức Cộng hòa Séc, các bộ trưởng năng lượng EU bày tỏ ủng hộ đối với ý tưởng này. Bộ trưởng Công nghiệp Cộng hòa Séc, ông Joseph Sikela, đưa ra với báo chí hôm 25 tháng 10 rằng các bộ trưởng năng lượng EU bày tỏ ủng hộ đối với ý tưởng áp mức giá trần cho khí đốt nhằm hạn chế mức tăng đột biến về giá. Theo Reuters, Ủy ban châu Âu vẫn chưa chính thức đề xuất mức giá trần như vậy. Theo Ủy viên châu Âu phụ trách năng lượng, Kadri Simpson, quyết định này tùy thuộc vào các nước Liên minh châu Âu EU. Quan chức hàng đầu của EU phát biểu tại một cuộc họp báo. Giải pháp đưa ra còn tùy thuộc vào các nước thành viên EU, đặc biệt trong việc làm thế nào để giải quyết tốt các dòng chảy sang nước thứ ba và làm thế nào để thống nhất các quy định về chia sẻ chi phí. Các bộ trưởng năng lượng của khối đã thảo luận về cách giới hạn giá khí đốt, cũng như đồng ý tổ chức một cuộc họp khẩn về vấn đề này vào tháng 11. Các cuộc đàm phán sắp tới sẽ là cuộc họp khẩn thứ 4 về năng lượng kể từ tháng 7. EU hiện đang gấp rút thông qua các biện pháp tiết kiệm năng lượng cũng như hỗ trợ người dân thanh toán các hóa đơn. Bà Kadri Simpson cũng kêu gọi các nước EU ủng hộ tiền và thiết bị để hỗ trợ lĩnh vực năng lượng ở Ukraine. Nhiều cơ sở hạ tầng năng lượng nước này đã bị phá hủy sau các cuộc tấn công bằng tên lửa và máy bay không người lái của Nga. Theo Reuters, phát biểu tại hội nghị về tái thiết Ukraine, Tổng thống Volodymyr Zelensky cáo buộc các cuộc tấn công của Nga đã phá hủy hơn 1/3 lĩnh vực năng lượng của nước này. Bộ trưởng Năng lượng Ả Rập Saudi, Hoàng tử Abdulaziz bin Salman hôm 25 tháng 10 cho biết một số quốc gia đang sử dụng kho dự trữ khẩn cấp để thao túng thị trường. Theo Reuters, bình luận này dường như nhằm ngầm chỉ trích quyết định của Tổng thống Mỹ Joe Biden khi bán dầu từ nguồn dự trữ dầu khẩn cấp quốc gia. Bộ trưởng Ả Rập Saudi phát biểu tại Hội nghị đầu tư sáng kiến tương lai ở Riyadh. Nhiệm vụ của tôi là nói rõ với thế giới rằng việc giải phóng lượng dầu dự trữ có thể gây ra hậu quả nghiêm trọng cho thế giới trong những tháng tới. Theo ông, Ả Rập Saudi vẫn là nhà cung cấp dầu đáng tin cậy nhất thế giới. Nước này đã tăng doanh số bán dầu sang châu Âu lên 950.000 thùng trong tháng 9. Mức này vào cùng thời điểm năm ngoái là 490.000 thùng. Quan hệ giữa Mỹ và Ả Rập Saudi trở nên xấu hơn vào đầu tháng này khi nhóm các quốc gia OPEC cộng quyết định cắt giảm sản lượng. Động thái bị chính quyền Tổng thống Biden cảnh báo là sẽ gây ra hậu quả đối với quan hệ giữa Washington và Riyadh. Vào ngày 19 tháng 10, Tổng thống Biden cho biết Mỹ sẽ bán ra 15 triệu thùng từ kho dự trữ dầu mỏ chiến lược vào cuối năm nay và lên chiến lược chi tiết để nạp đầy kho dự trữ khi giá giảm, nhằm ngăn giá dầu tăng đột biến. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.